Xin chào mọi người, hôm nay mình giới thiệu với mọi người cái con cảm biến tiệm cận Comron. Cái mã nó là tên là Q5MD1. Đây là cái dòng cảm biến 2 giây. Thì trên con cảm biến này nó có sơ đồ ha. Mình sẽ nối tiếp với tải ha. 2 giây mình sẽ nối tiếp với tải. Chân dương của nguồn mình sẽ nối lên tải và mình về chân màu nâu. Chân âm của nguồn thì mình sẽ về chân màu xanh. Thì con này nó có cái nguồn cấp từ 12 đến 24 VDC và nó được chịu được cái tải 100mA mọi người nha. Con này nó có hai cái đèn báo, một cái đèn để setting, một cái đèn báo hoạt động. Thì ở đây mình có kích thước của nó là 17 nhân cho 17 vuông, 17 vuông ha, sâu là 28 mọi người nha, sâu là 28. Thì con này nó có IP là 67. Mình sẽ làm một cái, mình sẽ có cái mô phỏng cho mọi người xem. Mình chờ mình xíu nha. Thì đây mình có làm một cái sơ đồ mạch để mô phỏng được cái hoạt động của cái con cảm biến tên là Q5MD1 này. Đây mình có cái nguồn DC24 ha, mình cấp cho một cái đèn, mình sẽ mô phỏng là cái tải. Thì ở đây mình có cái vật là cái lo này. Thì cái vật ở đây ở cái con cảm biến này thì yêu cầu là có kích thước là bằng kim loại ha, và là kích thước là 18 x 18 và độ dày nó là 1mm mọi người nha. Thì để đạt được cái tần số 5, con này nó có cái tần số hoạt động là 500Hz, 500Hz, trung bình là 500Hz. Mình sẽ có hai cái đèn mọi người xem nha. Con này bắt xa là 5mm mọi người nha, 5mm. Đây là đèn setting ha, là đây là đèn hoạt động, là cái màu đỏ, đèn hoạt động. Khi mà mình setting thì mình sẽ dời vô khi nào đạt được đèn màu xanh này thôi. Màu xanh tất nhiên là nó đã ổn định rồi mọi người nha. Tần số hoạt động của con này là 500Hz, nó có thể đáp ứng được 500Hz, cũng khá là nhanh đó chứ. Cảm biến 2 giây thì vậy là tốc độ là cũng nhanh lắm rồi. Ok mọi người, thì đối với con cảm biến này thì nó cũng không có gì nhiều để nói, thì đại khái mình mô phỏng để cho mọi người xem thôi. Ok, cảm ơn mọi người.